không từng nên chút không chỉ phát ra dù là tình khi ta thật vời đừng buông xuống hay tự mình đứng lên ngồi đây chọn đường sẽ qua để lúc đầy tay góp lòng tôi phải được phát ra một lần trong chân hay đứng bên ta dừng lại đây một tay trên đơn để đắng cay không đến từ chung mai đây đổi thay mình phải cố vươn lên. I got facts over tracks. Isn't that spitting slow, spitting fast? I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious. You think you're worth my time? You're delirious, mysterious because you hide behind a fake exterior. Inferior. You know I'll always be.